everybody. Whether you're a young man or a young woman, whether you live in a city or a rural area, computers are going to be a big part of your future. And if you're willing to work and study hard, that future is yours to shape. The first program I wrote asked things like, what's your favorite color? Or how old are you? I wrote a program to play tic-tac-toe. I first learned how to make a green circle and a red square appear on the screen. You're just trying to make something, trying to transfer something from your mind to the computer or to a tablet. It's an experience. Lập trình cho trẻ là một chiến lược lâu dài về giáo dục và đào tạo. Out of Hope đã có mặt tại hệ thống giáo dục ngôi sao Hà Nội. Tí, chị nhìn mấy con robot ở trên cây thông này ấy, nó nhảy múa, thì mình phải làm thế nào? Em sẽ lập trình cho nó. Out